Công an xã Tân Thạnh bắt quả tang hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy. Vào lúc 15 giờ ngày 22 tháng 6, Công an xã Tân Thạnh tiến hành tổ chức bắt quả tang đối tượng Huỳnh Vũ Luân và Trần Văn Tèo về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Quá trình bắt quả tang, Công an xã tạm giữ nhiều tang vật bao gồm ma túy, dụng cụ sử dụng. Hiện vụ việc đang được Công an xã Tân Thạnh điều tra xác minh làm rõ. Kính thưa quý bà con, mỗi gói ma túy bị thu giữ là thêm một nguy cơ bị ngăn chặn. Mỗi đối tượng bị xử lý là thêm một gia đình thoát khỏi nhiều bi kịch. Ma túy là hiểm họa cho gia đình và xã hội. Hành vi tàng trữ, mua bán có mức phạt rất nặng, có thể đến chung thân hoặc tử hình. Mỗi người dân hãy nâng cao cảnh giác và kịp thời tố giác tội phạm.